Đậm đà bản sắc dân tộc qua lễ Vu Lan báo hiếu về lễ cài hoa hồng Phật giáo tại địa phương hoạt động và lời sám hối với cha mẹ của chúng con, dù lời sám hối có một vài thì cũng xin cha mẹ chứng giám. Kính mời quý vị đại biểu các quý